những cái bí kíp, những cái key point, gọi là những cái gì ta, những cái yếu tố quan trọng khi mà các anh lựa chọn một dự án đầu tư EB5 an toàn. Và được mời đến tham dự buổi webinar ngày hôm nay đó chính là anh Brennan Sim, là giám đốc khu vực Châu Á của công ty EB5 United, có rất nhiều năm kinh nghiệm trong việc quản lý các dự án đầu tư về EB5. Thì xin mời anh Brennan Sim ạ. Welcome, Brennan. Thank you for your time being here with us and share with our clients about how to choose the success EB5 projects. So please. All right, thank you. Thank you so much, Trudy. And I just want to say hi and thank you to all the ImmiCa team for having me here today. It's always a pleasure to work with ImmiCa and speak to their clients. They do such a great job with all their clients, so appreciate it. Xin chào tất cả các anh chị, tôi là Brennan Sim. Cũng như mọi khi thì tôi rất là vinh dự có mặt trong cái khán phòng Zoom ngày hôm nay và luôn luôn tôi biết trân trọng những cái cơ hội để mà có thể chia sẻ những cái thông tin tới cho các cái khách hàng, các nhà đầu tư của ImmiCa. All right, so are you ready for me to start my presentation? Yes, please. All right, let's do it. Yeah. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng hướng tới phần chia sẻ, phần trình bày của anh Brennan về các cái yếu tố để có thể tạo nên một cái dự án thành công, EB5 thành công. Okay, so today I want to talk about what makes a successful project and how you can eliminate as much risk as possible as an investor through the EB5 program. Hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ tới các anh chị làm sao chúng ta có thể lựa chọn được một cái dự án EB5 thành công và làm sao chúng ta có thể hạn chế được những cái rủi ro thấp nhất đối với cái việc mà đầu tư thực hiện lựa chọn một cái dự án trong cái quá trình đầu tư EB5. The EB5 program, when you make an investment, it consists of two major components. And those components can each have risk. And so you want to lower those risks. And those include the immigration risk in the project that you're going into, as well as the investment risk, or how safe your money is. Khi mà đầu tư về, khi mà tham gia vào cái chương trình EB5 thì chúng ta sẽ cần chú ý đến hai cái yếu tố. Thứ nhất là yếu tố về yêu cầu của các cái về chương trình của di trú, và cái yếu tố thứ hai là yếu tố về mặt đầu tư, làm sao chúng ta có thể thỏa cái điều kiện của chương trình di trú và chúng ta cũng hạn chế được những cái rủi ro để bảo toàn được cái vốn EB5 của chúng ta. Right. So when applying for your green card through EB5, you will need to do the source of funds with your attorney. But in the project, the two main risks that you need to mitigate are making sure that you create 10 jobs for every investor and making sure that the project receives approval from the USCIS. Giai đoạn đầu tiên khi mà chúng ta đầu tư vào chương trình EB5 thì sẽ có hai cái yếu tố chính mà chúng ta cần phải quan tâm. Thứ nhất là cái việc mà chứng minh cái nguồn tiền, thì cái việc này chúng ta sẽ làm việc với các cái đơn vị tư vấn hoặc là luật sư của các anh chị. Và vấn đề thứ hai đó là cái dự án đấy có nằm trong đã được phê duyệt bởi Sở Di trú hay chưa. So projects can obtain exemplar approval or I-526 approvals, which show you that the project has been approved. And also, as long as construction is going on, then the project is creating jobs. So you can invest into projects that have the majority or maybe all of your jobs already created before you invest. Như vậy thì khi mà chúng ta đầu tư vào các cái dự án ấy, thì chúng ta sẽ để ý xem là cái dự án đấy đã nhận được cái chấp thuận trước của Sở Di trú hay chưa, hoặc là những cái dự án nào mà đã có cái đơn I-526 của các nhà đầu tư trước đó mà nhận được chấp thuận thì đây cũng là một cái dự án an toàn, hoặc là những cái dự án mà đang trong cái quá trình xây dựng, có nghĩa là đang trong cái quá trình tạo công ăn việc làm, hoặc là những cái dự án mà họ có thể có những cái lượng công ăn việc làm ước tính cho các nhà đầu tư, thì đây là ba cái yếu tố cần phải quan tâm khi chúng ta lựa chọn cái dự án. All right.
And so now I want to shift over to the investment risk in the project. And a few things that you need to be looking out for when you're making your investment are, one, what is the capital structure of the project? Is it created to reduce the risk for the EB5 investors? And I'll go into that in more depth in just a minute. Đối với về cái mặt đầu tư ấy, thì khi mà chúng ta tham gia một cái dự án, lựa chọn một cái dự án EB5 thì chúng ta sẽ cần quan tâm đến cái cơ cấu vốn của cái dự án đó, để những cái dự án nào mà có cái vốn của chủ sở hữu lớn thì nó sẽ giảm thiểu cái phụ thuộc vào cái vốn EB5. Okay. Another important key is the project under construction and creating jobs already? And then you want to look at what is the project? What is it actually? Is it a hotel? Is it hospitality? Is it mixed use? Is it residential? Is it commercial space? So what is the business models, and is it being constructed? And so those are two main keys in this evaluation as well. Và một cái yếu tố nữa là chúng ta cần phải quan tâm, đó là cái dự án đó đang trong cái quá trình xây dựng hay không, và cái loại hình của cái dự án đấy là gì, có thể là khách sạn hay là bệnh viện, hay nó là một cái trung tâm các cái tòa nhà về thương mại, hay đó là cái khu nhà ở. Thì đây là những cái chúng ta cần phải biết chắc chắn được cái mô hình của cái dự án này của chúng ta là gì. All right, and the last few things are, you want to make sure that this project is going to be completed. So is all of the financing in place with or without the EB5? If we can't raise all of the EB5, is there enough money to finish the project? And then is the project going to offer you an I-526 guarantee that will pay you back your money if you have a denied I-526? And is the developer providing a completion guarantee? Are they guaranteeing that they are going to pay to finish the project if the project ran out of money? Và một cái yếu tố nữa thì chúng ta cần phải lưu ý, đó là cái việc mà dự án đó có cái nguồn tài chính sẵn sàng hay không, để mà tránh cái việc phụ thuộc vào vốn EB5. Và ngoài ra thì những cái dự án mà các anh chị họ có thể cung cấp được là những cái đảm bảo cho cái việc mà đơn I-526 trong cái trường hợp bị từ chối thì sẽ được hoàn tiền. Thì đây là một cái yếu tố rất là tốt để chúng ta lựa chọn. Ngoài ra thì cũng nên lựa chọn những cái dự án mà có cái bảo lãnh hoàn thành của cho cái dự án này, để tránh trong cái trường hợp mà các cái chi phí nó vượt lên thì bên chủ đầu tư họ cũng có thể trả những cái chi phí này và đảm bảo hoàn thành được cái dự án. Okay, and I want to give a brief explanation of how the money goes into the project. So when you're an EB5 investor, you are investing into this middle part here called the NCE. And this is an EB5 fund that you are buying one share of. You are then, this company right here is managed by my company, EB5 United. So we manage the EB5 fund for all the EB5 investors. Tôi sẽ giải thích là cái dòng tiền đầu tư của các anh chị sẽ đi vào dự án như thế nào. Ở đây các nhà đầu tư là EB5 Invest, các nhà đầu tư sẽ đầu tư một cái số tiền 900.000 đô vào một cái đơn vị gọi là NCE, là một cái doanh nghiệp mới thành lập tại Mỹ. Thì cái doanh nghiệp mới thành lập này được quản lý bởi trung tâm vùng là EB5 United, là quỹ của chúng tôi. Chúng tôi sẽ là đại diện quản lý cho cái công ty này giúp anh chị. Okay. Then we are making a loan from the fund to the project where the jobs are created, and the developer is developing the project. Sau đó thì quỹ sẽ thực hiện một cái khoản vay cho cái dự án của chúng ta để mà tạo công ăn việc làm, và đơn vị phát triển sẽ là cái đơn vị chủ sở hữu của cái dự án này. Okay. And we as the NCE manager, we only get paid when the project is successful and the loan interest payments are paid to the NCE. We don't make money from the developer. But sometimes the developer and the NCE will be the same. They'll raise their own money.
So this can cause a problem because you're lending the money to yourself. And so the developer is getting paid on this side and on this side. So at EB5 United, because we are not the developer, we are acting as a fiduciary. So we have the same financial interests as our investors. Như vậy thì ở cái vai trò là đơn vị quản lý quỹ thì cái thu nhập của chúng tôi là thu nhập chính của chúng tôi sẽ được tạo ra từ cái lãi suất của cái việc cho vay vốn EB5 cho quỹ. Như vậy thì chúng tôi sẽ độc lập với lại đơn vị phát triển một số các cái hình thức khác, một số các cái dự án khác trên thị trường, thì cái đơn vị quản lý quỹ đồng thời cũng là đơn vị phát triển của dự án. Do vậy thì nó có thể là có cái sự mâu thuẫn về lợi ích. Còn đối với chúng tôi thì EB5 United đứng ở cái vai trò là ủy thác được ủy quyền từ các nhà đầu tư để mà cái quản lý cái quỹ vốn EB5 này. One of the largest EB5 raisers in history was the developer and this NCE manager, and when COVID hit, they decided to stop paying interest to their investors because of the pandemic. That wouldn't happen with us because we would not allow the developer to stop paying those interest payments, but because they were the same, they were able to stop it. Trên thị trường hiện nay thì do cái dịch Covid thì có một số các cái đơn vị phát triển cùng với cái đơn vị quỹ thì họ đã dừng cái việc mà hoàn tiền lại cho các nhà đầu tư. Còn đối với quỹ của chúng tôi, EB5 United, chúng tôi không cho phép các cái đơn vị phát triển dừng cái việc trả lại tiền cho các nhà đầu tư như vậy, bởi vì cái thu nhập của chúng tôi chính là từ cái việc mà cho vay, là từ lãi suất của cái việc cho vay của quỹ EB5. Okay. So in a typical EB5 project, you will have a capital stack looking somewhat like this. So you will have usually about 50 to 60% of the money from a bank in the form of a loan, and then around 25 to 30% of EB5 in a loan, and the last 20 to 25% is developer equity. So if there's a problem with the project, the first to be repaid is the debt, the loan, then the EB5, and then last is the developer. The developer has the most risk, but makes the most money. The bank has the least risk and makes the least money. Thường thì một cái mô hình vốn EB5 thì sẽ có những cái cơ cấu chính như là vốn từ phía ngân hàng là thường là chiếm khoảng 50 đến 60% trong cái tổng cái cơ cấu vốn. Tiếp theo là vốn EB5 thì thông thường nó có thể là chạy từ 25 chiếm từ 25 cho đến 30%, và cuối cùng là vốn của chủ sở hữu là từ 20 cho đến 25%. Như vậy thì cái thứ tự ưu tiên hoàn tiền trước đó là từ phía ngân hàng, sau đó mới đến nhà đầu tư. Thì đối với những cái cơ cấu mà vốn mà chủ đầu tư bỏ tiền vào ít thì họ thường là họ sẽ có cái quyền lợi nhiều hơn, bởi vì cái số tiền họ mất thì nó sẽ ít. So the way to look at risk in projects, one, you need to look to see how far along in construction is, but when you're looking at the capital stack, the more developer equity that you have, the less risky it's going to make it, because the developer has to lose all of their money before the EB5 investors lose their money. So the more money the developer puts in, the less risk there will be on the EB5 investor. Như vậy thì một trong những cái cách mà chúng ta để mà có thể đánh giá được một cái dự án nó có an toàn hay không là ngoài cái việc mà xem xét cái thời gian để mà phát triển cái dự án đó nó có dài hay không, thì chúng ta cũng cần quan tâm đến cái việc là cơ cấu vốn của cái dự án. Cái chủ sở hữu, chủ đầu tư họ bỏ vốn càng nhiều thì cái vốn EB5 thì nó sẽ càng ít đi, và điều đó có nghĩa là cái giảm thiểu cái rủi ro cho các nhà đầu tư EB5.